Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm món dầu chéo quẩy cấp tốc chỉ cần 15 phút, không cần phải ủ bột. Trước tiên mình cần có một cái trứng gà. Trứng gà này Hana cân cả vỏ khoảng 58g, 1/2 muỗng canh đường cát, 1,5 muỗng canh sữa chua loại không đường. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ để bên ngoài cho hết lạnh. 1/2 muỗng canh giấm gạo hoặc là giấm táo, 1/2 muỗng cà phê muối, 50g nước ấm khoảng 40 độ C. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên. Sau đó rây vào 300g bột mì số 8, 8g bột nở và 2g muối nở. Sau khi rây bột vào xong, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ đem phần hỗn hợp này đi trộn cho thật là đều. Khi hỗn hợp và nước đã trộn đều hòa quyện với nhau thì tiếp tục cho từ từ 60g nước ấm vào. Mình không cần phải trộn cho tới khi bột dẻo mịn, chỉ cần bột hòa quyện lại thành một khối không dính cối nữa là đạt. Tổng cộng thời gian Hana trộn khoảng 5 phút. Sau 5 phút mình sẽ tắt máy. Thoa một ít dầu ăn ra bàn và thoa một ít vào tay để chống dính. Sau đó mình sẽ vo tròn khối bột lại. Ấn dẹp và dùng tay gập bột thêm 2 tới 3 lần nữa. Thoa một ít dầu ăn lên mặt bột để tránh bột bị khô. Sau đó tạo thành một hình chữ nhật, đậy lại và để khoảng 15 phút cho bột nghỉ. Vì nếu mình làm liền, phần bột này co lại rất là khó tạo hình. Sau 15 phút, mình sẽ đi tạo hình bột. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhớ trải một lớp bột phía dưới mặt bàn. Mình nhớ làm kỹ phần này, vì nếu mà mình làm bột ít một chút, khi mà mình tạo hình xong, mình lấy bột lên đi chiên, phần bột này bị dính dưới mặt bàn sẽ làm xẹp bọt khí và bánh sẽ bị chai, không được nở. Sau đó mình sẽ kéo dài khối bột ra. Mình chỉ cần nhẹ nhàng cán trên mặt bột, không dùng lực quá mạnh. Vì nếu mình cán mạnh quá, phần bọt khí sẽ bị xẹp bớt một chút, bột không được rỗng phía trong. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần nhẹ nhàng cán vừa kéo cho phần bột này dài ra. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi bột tạo thành một hình chữ nhật có kích thước 12cm và 56cm. Chia bột thành từng miếng nhỏ, có chiều ngang khoảng 3cm.
Sau khi chia bột xong, mình sẽ sửa bột lại để tránh bột bị dính vào nhau và rải một ít bột áo lên mặt bột. Và dùng tay áo đều hai bên cạnh bột. Mình nhớ chừa lại phần chánh giữa để một chút mình quét nước dán cho bột được dính. Còn hai bên mép, mình thoa bột như vậy một chút mình chiên, bánh sẽ tách ra tạo hình đẹp hơn. Sau khi tạo hình xong, mình sẽ dùng khăn ẩm đậy lại. Bây giờ mình sẽ đi đun nóng phần dầu. Khi dầu bắt đầu sôi nhẹ và có nhiệt độ khoảng 130 độ C, lúc này mình mới trở lại phần bột, dùng cọ quét bớt phần bột áo trên mặt. Và dùng đũa mình sẽ nhúng nước và gạch một đường chánh giữa. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ gạch xen kẽ từng phần bột. Sau đó lấy phần bột không có nước, lật úp lại mặt đối mặt với phần bột đã quét nước trước đó. Và dùng sống dao ấn vào chánh giữa hai miếng bột để tạo độ kết dính. Khi dầu bắt đầu sôi mạnh và có nhiệt độ khoảng 175 tới 180 độ C. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có nhiệt kế, mình sẽ cho một miếng bột vào. Nếu bột nổi lên lập tức là nhiệt độ đã đạt. Bây giờ thì mình sẽ nhẹ nhàng kéo một phần bột ra và cho vào chảo. Khi bột bắt đầu nổi lên thì mình mới lật bột. Cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần hất bột từ trái qua phải vài lần cho tới khi bột nở căng phồng ra. Khi bột đã nở hết cỡ và không còn nở nữa thì mình mới dùng đũa để lật bột và chiên cho tới khi dàn đều hai mặt thì mình gấp ra. Nếu mà mình làm quen tay, khi phần bột đầu tiên bắt đầu dàn thì mình sẽ tiếp tục cho phần bột thứ hai vào. Mình làm như vậy cho tới khi hết số bột mà mình có. Với cách làm đơn giản vừa nhanh vừa gọn này, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải ủ bột 4 tới 5 tiếng hoặc qua đêm giống như mỗi lần. Chỉ cần bỏ ra khoảng vài chục phút là đã có món dầu cháo quẩy cho gia đình của mình. Thành phẩm bánh sau khi chiên xong vừa giòn vừa xốp, phần bên trong bánh thì rỗng ruột. Bánh ăn ngon nhất là khi còn nóng. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana sẽ chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.